Đối với tôi thì Kiều có lẽ là cái ấn tượng nhất về tác phẩm văn học Kiều là cái ngôn ngữ của nó, và tôi cảm giác là tôi lại không có một cái hình tượng thị giác về nàng Kiều, mà đúng là tôi cảm giác nó là về âm thanh hơn, cái tính nhạc ấy, cái tính thơ ở trong những cái đoạn trích nhất định. Tôi cũng giống như những người Việt Nam khác là được học về Kiều từ thời phổ thông. Thế nhưng mà những cái ấn tượng mà mình đến khi mà có thể là mình đã trải nghiệm rồi thì mình mới nhớ và mình mới cảm thấu được tác phẩm. Có thể là mình không nhớ hoàn toàn được toàn bộ nội dung của các câu, nhưng mà đôi khi ở trong những cái ngữ cảnh nào đấy một cách rất là vô thức thì đấy nó dội lại những cái lời thơ đấy, và cái lời thơ đấy có thể là được chấp nhặt không phải là chỉ từ qua nhà trường mà qua những cái kinh nghiệm truyền miệng. Tôi thấy cái điều thú vị ở chỗ là có thể cũng vì cái tính mà cái sự mà gần gũi ở cái việc truyền khẩu, giống như mình sống ở trong một cái xã hội ở Việt Nam mà mình vẫn còn có cái cấu trúc gia đình mà có ông bà sống chung với cả bố mẹ và các con, và cái cách mà các thế hệ trước sau chia sẻ, thì đấy là một cách mà mình được học những cái kiến thức mà nó không phải là những cái kiến thức đã được chính thống hóa hoặc là chính trị hóa. Cũng là những lời lẽ ngôn từ đấy, nhưng mà với mỗi một người thì họ có một cái cách diễn đạt khác nhau hoặc là cách đọc hiểu khác nhau, và nó mở. Thì tôi nghĩ là đấy là cái tính thơ của trong cái tác phẩm này. Trước đấy thì khi mà mình nghe đến Kiều, mình chỉ nghe được nó như là một cái vẫn mang tính rất là cổ động, vì nó là một cái biểu tượng quốc gia, rồi là một cái hình tượng này kia. Ví dụ như là cái chuyện mà nhà nước hay tổ chức những cái kỷ niệm bao nhiêu năm truyện Kiều hoặc bao nhiêu năm Nguyễn Du, hoặc là những cái vở gọi là vở kịch hay là gì mà cù từ bên phía nhà nước ấy, nhưng mà trong lúc mà quá trình đi gặp những cái người diễn giả hoặc là những người nghiên cứu để mời nói chuyện về Kiều, và cũng rất là có duyên là kể cả những người mà trong cả cái mấy tháng đấy thì tôi có những người là tôi vì những việc khác tôi gặp, thì tôi có đề cập đến là tôi đang làm một cái dự án về Kiều, thì họ cũng bày tỏ quan tâm, và rất hay là những người rất là trẻ và không liên quan gì đến những cái lĩnh vực nghiên cứu văn học hay là những lĩnh vực nghiên cứu xã hội nhân văn. Khi mình được gặp những cái tiếng nói khác, đón nhận được những cái nhìn mà nó từ dưới lên, tôi mới thấy là nó có thể là cái quyền lực từ trên đấy nó được đưa ra như vậy, nhưng mà cái cách diễn đạt và cái cách mà phản kháng các diễn đạt khác nhau nó vẫn rất là đa dạng và nó không bị đồng hóa.